Xin chào các bạn hành trình yêu, mình là Đặng Hoàng Ngân, mình là nhà tham vấn tâm lý làm việc độc lập. Mình đồng thời cũng là tác giả sách viết về chủ đề tâm lý học, và mình đã tham gia đồng hành cùng với hành trình yêu trong vai trò là guru của mạng lưới được 2 năm rồi. Chào các bạn, mình là bác sĩ Tài Việt Cường, hiện tại đang được công tác tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội. Chuyên môn của mình là bác sĩ về sản phụ khoa, về nam khoa. Chị là Hà, chị là guru của hành trình yêu khoảng thời gian 2021 đến giữa 2022. Chị là một sex educator có chứng chỉ và hiện đang ở Anh Quốc. Và chị thì cùng với hành trình yêu đã đồng hành với nhau để chia sẻ các video hoạt hình 1 phút học sinh S qua các nền tảng mạng xã hội. Mình là Hải Anh, hiện nay đang là nhà tham vấn tâm lý và đồng thời cũng là guru của hành trình yêu. Mình tham gia hành trình yêu với vai trò này từ tháng 4 năm 2021. Và những việc mà mình thực hiện thì là bao gồm việc viết bài chia sẻ về chủ đề mối quan hệ này, các cái vấn đề về sức khỏe, tình cảm, sức khỏe tình dục nói chung, việc đi thăm khám, mình rất là thích chủ đề đấy. Và thỉnh thoảng thì mình sẽ đến trò chuyện cùng các bạn sinh viên, các cái câu lạc bộ, nhóm ở trong hành trình yêu. Đồng thời thì thỉnh thoảng mình sẽ nhận được một số các cái câu hỏi được gửi tới từ fanpage của hành trình yêu và hỗ trợ các bạn để có thể trả lời hoặc tương tác với những cái băn khoăn, những câu hỏi đó. Chào mọi người, mình là Huyền. Mình đã đi cùng với hành trình yêu dưới cái tên là Mắt Tách, và cũng có nghĩa là Thanh Huyền thì mình là một blogger, một người viết về những chủ đề như là phát triển bản thân này, về tình yêu và cuộc sống nói chung. Điều mà mình cảm thấy thú vị với hành trình yêu ấy bao giờ cũng là những cuộc gặp gỡ với các bạn trẻ. Đó là những lần chúng ta cùng gặp gỡ để lên ý tưởng, có được các bạn trẻ đón nhận hay không, có được thầy cô giáo, có được những người ở độ tuổi lớn hơn trong môi trường làm việc sinh sống của các bạn có đón nhận hay không. Nó là những lần mà chúng mình đi từ những chủ đề tưởng chừng như là khá là khô cứng, nó là những cái khái niệm, nhưng mà một khi mà các bạn trẻ và mình gặp nhau ấy, chúng ta được mở ra nhiều khía cạnh thực tế hơn ở trong cuộc sống, nhiều khía cạnh con người hơn, nhiều câu chuyện riêng tư hơn, nhưng mà ai cũng được đảm bảo sự tin tưởng, đảm bảo rằng là mọi người đều nhìn những câu chuyện mà mình chia sẻ giống như là một chất liệu để chúng ta học tập cùng nhau. Và chính cái bầu không khí rất là tôn trọng, rất là tập trung vào từng con người, tôn trọng con người đó, và cái sự kết nối rất là chân thật ấy là điều mà mình rất là ghi nhớ về hành trình yêu. Khi mà tham gia vào hành trình yêu thì thực ra đây cũng là một cái lĩnh vực mà nó khác so với các hoạt động trước đây, khám chữa bệnh trước đây của mình. Vì các hoạt động khám chữa bệnh trước đây thì thường là mình sẽ cường sẽ khám tư vấn một hoặc là mình sẽ cường với một cặp vợ chồng. Còn đây là các hoạt động này thì triển khai để mà tư vấn về sức khỏe sinh sản, cũng như là hướng dẫn cho các bạn trẻ về những vấn đề liên quan đến tình dục an toàn. Trong tình dục an toàn thì có tránh thai an toàn này, tránh các bệnh lây truyền qua đường tình dục. Và khi mà các bạn trẻ có nhận được những kiến thức đúng và đầy đủ thì cũng sẽ làm giảm bớt những cái nguy cơ làm cho các bạn ấy bị mắc cái bệnh lý khó chữa. Thì đấy cũng là một trong những yếu tố làm cho mình gắn bó lâu dài với các bạn ở hành trình yêu. Động lực để chị tham gia hành trình yêu thì chị nghĩ là chị được tham gia vào một cái project mà nó thực sự có ý nghĩa về các chủ đề giáo dục giới tính đối với cả các bạn trẻ Việt Nam. Và đặc biệt là chị rất là thích cái mục tiêu rất là rõ ràng của hành trình yêu, đấy là giảm thiểu tỷ lệ mang thai ngoài ý muốn trong nhóm thanh thiếu niên, mà đặc biệt là dựa trên cái việc là khuyến khích các bạn tự đưa ra các cái quyết định và các cái lựa chọn về phòng tránh thai dựa trên cái nền tảng kiến thức đúng đắn và đầy đủ. Thì đấy cũng là điều mà chị luôn mong muốn khi mà làm She Talks. Thế nên là khi mà được đồng hành cùng hành trình yêu với một cái mục đích rất là rõ ràng và đồng điệu như thế thì đấy là cái động lực lớn nhất cho chị để cùng tham gia với mọi người. Đối với mình, cái điều thích thú và cũng là động lực lớn nhất đấy chính là cảm giác mình đang được học hỏi và phát triển ở trong dự án. Học hỏi trước tiên là từ phía bản thân mình. Cái yêu cầu công việc nó sẽ khiến cho mình cần rèn luyện bản thân mình này, đọc học nhiều hơn, học hỏi nhiều hơn và tìm cách để truyền đạt những cái thông tin, những điều mà mình hiểu biết cho người khác cũng có thể hiểu được thông qua ngôn ngữ viết và ngôn ngữ nói.
thì mình tự cảm nhận thấy đấy là một cái sự phát triển rất là nhiều của bản thân mình trong quá trình đồng hành cùng hành trình yêu. Đồng thời song hành với sự trau dồi của bản thân mình thì mình học hỏi nhiều từ các anh chị khác ở trong hành trình yêu, những người guru khác khi mà mình đọc bài viết của mọi người. Và có một nhóm không thể thiếu, đấy chính là các bạn thành viên của hành trình yêu, các cái đội nhóm dự án khác nhau. Mỗi lần mà mình làm việc với cả các bạn thì mình đều có thể thấy một cái nét gì đấy mà mình học hỏi được, hoặc là mình đang rất là muốn có, mình cần trau dồi thêm, và mình nhìn thấy ở trong đấy có những cái ước mơ và những hành động một cách rất là thiết thực để nuôi dưỡng các cái ước mơ đấy. Điều mà mình cảm thấy thích thú và có động lực khi mà tham gia hành trình yêu đấy là mình thấy chương trình rất là tập trung vào các bạn trẻ. Tức là mọi người có chỉ ra một cái vấn đề mà mình nghĩ là nó rất là quan trọng và nó luôn có, tức là nó luôn hiện diện ở xung quanh mình rồi ấy. Và chỉ là kiểu như là cái câu chuyện đấy nó chưa được công khai ra chẳng hạn, nhưng mà ai cũng gặp phải, ví dụ như là tình yêu, tình dục, đấy là sức khỏe sinh sản. Thế là mình thấy là những cái chủ đề mà hành trình yêu đưa ra rất là vừa đủ trẻ trung, vừa đủ tập trung cho các bạn. Thế nên là mình cũng thấy là ok, mình đi cùng được với cả hành trình yêu. Đối với mình thì có 3 thay đổi. Thay đổi đầu tiên đấy là trước đây mình không tin rằng mình có thể viết được các chủ đề về hành trình yêu. Khi mà nhận nhiệm vụ của một trong những cái nhiệm vụ của hành trình yêu đấy là mỗi tuần viết một bài lên trên Facebook, mình đã tự nghi ngờ bản thân, không biết mình có thể viết được đều đặn hay không, không biết là mình có bị kẹt hoặc là bị bí ý tưởng hay không. Nhưng mà cho đến bây giờ cũng được nhiều câu hỏi gửi về của các bạn trẻ, nhiều gợi ý của các bạn ý, và ở đâu đó ở trong mình có cái nguồn cảm hứng khiến cho mình cảm thấy rằng là nếu mà hành trình yêu vẫn cứ tiếp tục thì có lẽ là tuần nào mình cũng có thể viết bài gửi đến các bạn, chia sẻ những cái trăn trở về tình yêu với các bạn trẻ. Thay đổi thứ hai trong cuộc sống của mình, nói cuộc sống thì nó cũng hơi lớn, nhưng giống như là một cái khía cạnh nhỏ, đấy là khía cạnh về tìm hiểu, nghiên cứu, về học thuật chuyên môn vân vân. Tham gia cùng với hành trình yêu ấy buộc mình phải đọc nhiều hơn, đọc các nghiên cứu khoa học thuộc chủ đề tâm lý học về tình yêu, đọc những cuốn sách truyền cảm hứng về tình yêu, đọc rất nhiều thứ, và mình cảm thấy rằng là mọi hiểu biết về hành trình yêu, mọi thứ mà chúng ta mới hiểu về hành trình yêu ấy, nó chỉ là một phần rất là nhỏ của cuộc sống mà thôi. Điều thứ ba đấy là thay đổi ở trong chính bản thân mình và trong các mối quan hệ của mình. Người ta hay nói rằng là nói thì dễ nhưng mà làm thì khó, đúng không? Mỗi lần mà mình viết hoặc là mình chia sẻ với các bạn ấy, nó sẽ rất là cứng nhắc, nó rất là khô khan. Đấy là mình chỉ bắt nguồn từ lý thuyết, từ những cái thông tin mình được đọc, từ những cái định nghĩa, những khái niệm, hoặc là những cái cuộc trao đổi mà mình đã từng được nghe. Cho dù đấy là mình nghe được từ những người có chuyên môn, mình đọc được từ những nghiên cứu vân vân, nhưng nó chỉ là chết cứng. Nó luôn luôn là như vậy thôi. Nhưng khi mà chúng ta bắt đầu có sự chiêm nghiệm, bản thân mình có sự chiêm nghiệm, nhìn lại các mối quan hệ tình yêu của bản thân từ xưa đến nay, nhìn lại các mối quan hệ tình cảm, và rộng hơn như thế nữa, mối quan hệ gia đình, mối quan hệ xã hội mà mình đang có, mình cảm thấy rằng sự đồng hành cùng với hành trình yêu buộc mình cần phải chân thật hơn với cảm xúc. Và một phần mình cũng khá là một chút tự hào con nhỏ thôi. Mình cảm thấy rằng là trong những cái bài viết mà mình chia sẻ với các bạn càng về sau ấy, thì mình được thể hiện bản thân mình nhiều hơn, mình chân thật với con người của mình nhiều hơn. Thì đó là một điều mình rất là tâm đắc, và mình nó giống như là một lời cảm ơn của mình nhờ hành trình yêu mà mình đã được khám phá ra một phần con người chân thật, có thể thả lỏng cảm xúc, có thể dễ dàng chia sẻ hơn với mọi người như thế. Thực tế mà nói thì nó cũng không ảnh hưởng nhiều đến cái thời gian và công việc. Đương nhiên là bác sĩ Cường có thêm một số công việc này, cũng như là khi mà tham gia vào những cái buổi nói chuyện với những các bạn thanh niên ấy, thì mình cũng phải đọc sách nhiều hơn, và cái điều này thì cũng làm cho mình hiểu các bạn thanh niên hơn, giúp cho mình cũng hiểu các bạn nhỏ ở trong gia đình mình hơn, vì là nhà mình thì con trai thì bạn ấy cũng bắt đầu vào tuổi dậy thì. Thế nên là khi mà tìm hiểu các vấn đề liên quan đến các bạn tuổi dậy thì này, tuổi thành niên này, thì mình cũng bắt đầu là hình dung ra được là việc là sẽ nói với con những cái điều gì, tư vấn cho con những điều gì. Trông thì thôi cứ tư vấn cho các bạn
bên ngoài thì bao giờ cũng dễ hơn nói chuyện với con trực tiếp với con. Và cái đấy khi mà mình có thêm những kinh nghiệm rồi thì khi nói chuyện với các con thì nó cũng dễ hơn. Chị nghĩ là gắn bó với cả hành trình yêu thì cho chị một cái cơ hội được rút ngắn khoảng cách địa lý. Khi mà chị thì đang không ở Việt Nam, thế nhưng mà chị vẫn có cơ hội được tiếp xúc trực tiếp với các bạn trẻ cấp 3 và đại học. Gọi là trực tiếp thì cũng không đúng lắm, bởi vì là những cái cách mà chị tiếp xúc với mọi người là qua các buổi workshop, và những cái buổi workshop này thì đều là trên các nền tảng online như là Zoom. Thế nhưng mà cái việc tương tác và đối thoại thì đó là những cái mà có thể làm một cách kiểu face to face, trực tiếp qua như thế này, thì chị nghĩ là đấy là cái điều mà chị rất là trân quý khi mà chị có cái cơ hội này được làm việc trực tiếp với cả các bạn trẻ, những cái người mà thực sự cần các cái kiến thức giáo dục giới tính này nhất, và được trực tiếp nói chuyện với các bạn dù là qua một hình thức nào đấy online, qua các workshop. Thế nhưng mà chị thấy là cái mong muốn của chị đã được truyền tải tới các bạn nhờ có hành trình yêu. Mình cảm thấy dễ chịu hơn một chút khi nói chuyện với đám đông. Và có nhiều người trò chuyện với mình hơn ở trên mạng xã hội, bởi vì mình viết bài trên mạng xã hội mà. Mình thấy mọi người gọi là tương tác với mình qua những cái bài viết, thì mình mở mang góc nhìn rất là nhiều thông qua những cái tương tác, mình chia sẻ ý kiến và quan điểm của mọi người. Thì mình nghĩ đấy là một cái điều thay đổi khá là rõ rệt và lớn về việc là có vẻ như mình cởi mở và chào đón những cái tương tác với thế giới bên ngoài nhiều hơn trước đây. Cái điều số 2, mình cảm thấy yêu thích cái lĩnh vực này hơn, hoặc là các cái chủ đề này hơn. Mình cảm thấy nó rất là nhiều điều mình chưa biết, và đồng thời thì mình cũng vui vì mình được mở rộng mối quan hệ quen biết với các cái bạn thành viên, các nhóm thành viên và các nhóm dự án, rồi các bạn làm việc tại hành trình yêu nữa. Mỗi bạn thì đều có những cái nét tính cách rất là riêng và rất là thú vị đối với mình. Gắn bó với hành trình yêu thứ nhất là cho mình học lại học lại những cái chủ đề này xem là mình đã hiểu đúng chưa. Học lại những cái chủ đề về tình yêu, tình dục, sức khỏe sinh sản, và rồi là mình được double check, tức là hành trình yêu cũng gần như là một cái trung tâm kiến thức và một cái trung tâm để chia sẻ. Thì những cái đấy, khi mà những cái ý kiến của mình được đưa ra ấy, thì là mình cũng được double check những cái kiến thức đấy, và mình cũng được gợi ý và suy nghĩ xem là tức là mình nên tiếp cận các bạn trẻ như thế nào. Và cùng với đó và cái việc mà đi cùng với cả hành trình yêu ấy, thì là nó cũng gần như là một cái, đối với mình nó cũng là một cái sự thực hành nữa. Bởi vì là những cái gì mà mọi người đưa ra này, hay là những cái gì mà những cái thông tin về những cái chủ đề nó rất là khác nhau, như kiểu là đồng thuận này, hay là giao tiếp phi bạo lực này, hay là thực hành tình dục an toàn này, thì mình nghĩ là đi cùng gắn bó với cả hành trình yêu thì mình cũng mang những cái thực hành đấy vào cái cuộc sống của chính mình.